Hùng Huyền Đông Anh lên một cấu hình loa full bass 25, một đẩy, một bộ vang, một bộ mic không dây để nghe nhạc và để hát karaoke gia đình rất hay luôn. Loa full 25 các bác nhé. Loa này thì gọn gàng, có thể để bên tủ hoặc là treo lên trên tường, rất là gọn. Mà đặc biệt là hát karaoke rất là lộng tiếng, rất là hay. Chọn bộ âm thanh như thế này là 16 củ. Nếu như các bác thích tiếng bass, thích tiếng trống nhiều, các bác có thể ghép thêm một loa sub bass 30 hoặc 40 thì chọn bộ âm thanh như thế này khoảng tầm 20 21 củ thì chấm hết luôn các bác ạ. Mọi chi tiết xin liên hệ Hùng Huyền Đông Anh.